chi hội Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm 1930. Một bông hồng con cài lên ngực trái, với cả tấm lòng ghi nghĩa nặng ơn sâu. Ôi tình mẹ như biển rộng nước cao, chở che con suốt cuộc đời giông bão. Bao tháng năm nắng mưa tần tảo, mẹ gánh mồ hôi đi bán chờ đời, dành cả cho con những thơm thảo ngọt bùi, cay đắng nhọc nhằn ẩn trên vai gầy mẹ. Bao tháng năm mẹ âm thầm nuốt lệ, dành cho con rộn rã những tiếng cười, đôi bàn tay để những vết sạm chai, lần bước con đi giữa dòng đời dư bể. Đối với mẹ, con mãi là nhỏ bé. Đối với con, mẹ là cả đất trời. Hạnh phúc của con là được nhìn thấy mẹ cười. Trong trái tim con, mẹ là tất cả. Ngày 20 tháng 10 sắp tới rồi, con viết câu thơ kính tặng mẹ hiền. Kính chúc mẹ luôn mạnh khỏe, yên vui, hoa hồng trong tim con dành riêng tặng.